Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh kẹp nha. Một cái món bánh kẹp truyền thống. Mới nướng ra là nó cực kỳ giòn luôn. Công thức pha bột này là bánh giòn ngon. Khi mà để nguội thì nó mềm xốp. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nè. Đầu tiên là mình dùng ở đây 3 cái trứng gà. Thì 3 cái này là cái loại trứng lớn á. Các bạn cân lên luôn là khoảng 160g cả phần vỏ. Còn này là 200g bột gạo có cái loại dạng hạt á, thì cái bánh nó sẽ giòn. Và 150g bột mì đa dụng, 150g đường luôn, 400ml nước cốt dừa nha. Mình làm bánh truyền thống thì dùng nước cốt dừa cho nó béo, thêm chút muối và vani. Rồi sẽ cho hết 200g bột gạo vào thao nè, 150g bột mì đa dụng là 1 chén, muối. Rồi các bạn trộn sơn cái nha. Nếu mà không thích béo thì mình dùng sữa tươi không đường cũng được. Còn thích béo thì dùng nước cốt dừa. Còn bánh truyền thống thì mình thấy nước cốt dừa nó mới ngon. Trộn thật là đều lên. Còn mà các bạn không sợ tanh trứng nữa và cũng không sợ cái độ béo nhiều thì dùng trứng gà mình thay bằng trứng vịt. Là cái đúng theo cái hương vị bánh kẹp truyền thống luôn. Nướng bằng khuôn điện hay là cái khuôn bằng lò than cũng được hết á. Rồi bây giờ mình dùng tay nhồi nha. Các bạn tại vì bột này nó hơi đặc quá nè. Nếu mà các bạn dùng cái đồ trộn là nó không có được. Phải nhồi bằng tay đi để cho nó nở bột ra. Mình không có dùng cái máy đánh trứng. Nên là cái bước nhồi bột cũng quan trọng. Giúp cho bánh nó nở ngon mà nó không có bị chai bột. Thì các bạn nhồi kỹ kỹ một chút. Mình nhồi đến khi nào mà thấy bột nó dẻo mịn và nó quyện thành khối. Bây giờ sẽ đập 3 cái trứng gà cho vô. Hột gà lớn thì các bạn dùng 3 cái. Còn nếu mà cái loại nhỏ thì các bạn dùng 4 cái nha. Bánh nó mới nở ngon. Ngóng vani mình cũng cho vô để khử mùi tanh của trứng. Rồi bây giờ dùng tay các bạn bóp trứng ra. Mình cũng nhồi bột cho nó quyện lại với trứng ha. Bột với lúc này nó còn hơi đặc. Thì các bạn đừng có sợ nó đặc quá. Mình cho trứng vô bắt đầu nó cũng lỏng ra bớt Rồi chút nó còn đường nữa. Cái độ tan của đường nó cũng giúp bột lõn hơn. Mình sẽ đánh bột vậy nè. Bột thấy nó cũng còn hơi lợn cợn chút nha. Vẫn nhồi tiếp đi. Tại vì cái phần bột của mình hồi nãy là mình nhồi nó hơi đặc đó. Mình nhồi mình bóp ra và mình đánh bột để cho bột nó nở. Các bạn thấy nó nổi nhiều bong bóng thì hãy cho đường vô nha. Chứ cho đường vô sớm quá là bột nó chai. Trứng cũng giúp cho nó tăng thêm cái độ nở cho bánh. Nên là khi mà mình nhồi bột là phải nhồi với trứng trước rồi mới cho đường vô sau. Giống như làm bánh tay yến vậy đó. Đánh bột khoảng 5 phút nữa. Hôm nay mình dùng là cái khuôn điện nè. Khuôn điện mini. Khuôn bánh kẹp. Hay là cái máy nướng bánh kẹp bằng điện mini. Các bạn bấm vào góc trái video nha. Mình có để sản phẩm bấm vô xem và lựa chọn mua ủng hộ mình ha. Một khuôn vậy là cũng có 100 mấy Mình quét sơn lớp dầu cái làm nóng khuôn. Ghim điện vô Quay trở lại phần bột. Mình phải để yên cho nó nghỉ ít nhất là 15 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ. Thì bánh của mình nướng lên nó mới nở ngon nha. Chứ không thôi nó bị chai. Cái khuôn nó cháy điện lên, nó nóng khuôn rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ cho bột vô. Nhớ là phải cho nó cháy cái nút điện lên. Sau đó rồi cái nó tắt. Thì các bạn hãy cho bánh nha. Chứ không thôi cho bột vô sớm quá là nó bị chai bột. Khi cho bột vô thì bắt đầu cái đèn này nó sáng lên nè. Mình để yên. Nướng đến khi nào mà đèn nó tắt là được rồi. Một cái bánh là khoảng 2 phút. Nướng thì thấy nó cũng không lâu đâu. Các bạn làm cứ bỏ đây nướng đi, cái làm công chuyện khác nha. Làm nướng ít thì giữ nó luôn. Còn nướng nhiều nhiều giống như mình thì cứ để đây. Chừng nào mà nó tắt điện thì quay trở lại mình lấy bánh ra. Chứ không có cần phải giữ nó đâu. Rồi cái đổ bột vô nướng tiếp cái khác Khi nào mà nó tắt điện thì mình lấy ra tiếp. Thì thời gian này mình cũng làm được công chuyện nhà. Hoặc là mình nấu cơm ăn, làm đồ ăn đồ vậy đó. Cũng không lâu gì đâu. Bánh vàng ươm đẹp mắt. Mới nướng ra là cực kỳ giòn luôn Mình bẻ ra cho các bạn xem nha. Đây là cái bánh mà nó giòn mới nướng nè. Giòn dữ lắm. Thơm phức Ăn thử rất là ngon luôn. Còn khi mà các bạn nướng mà nó hơi trắng cái khuôn chưa nóng đều thì nó sẽ mềm.
mềm xốp. Còn bánh mà nó vàng đều khuôn nóng á, thì nó giòn rụm luôn. Rồi múc bột vô mình nướng tiếp nha. Cứ nướng xong cái mình lấy bánh ra. Mà thèm á, thì ăn liền luôn cũng ngon lắm. Để nguội á, thì nó mềm xốp, còn ăn liền á, thì nó giòn rụm cực kỳ ngon và béo nữa. Có cho nước cốt dừa đó. Mình thích ăn cái bánh béo béo nên dùng nước cốt dừa. Còn không thích béo thì các bạn dùng sữa tươi kết hợp với trứng, nó cũng ngon dữ lắm. Lấy ra rồi mình nướng tiếp ha. Làm nhanh lắm. Nhà mà có bé thì các bạn rủ làm cùng nhanh ngon, mà khi nó ăn nó cũng thích nữa đó. Mình nướng xong hết rồi nè, rất là nhiều bánh luôn các bạn. Chỉ với 2 loại bột kết hợp thêm nước cốt dừa và trứng đã cho ra một cái món ăn vặt siêu ngon, có thể ăn được 3 ngày luôn. Còn nếu mà các bạn để ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn được khoảng 5 ngày ha. Tuy nhiên để tủ lạnh thì nó sẽ hơi cứng hơn chút xíu. Còn mình để bên ngoài vậy nè, cho vào trong hộp kính, các bạn để yên, mình ăn 3 ngày thì nó mềm xốp, nó thơm phức Thích giòn, thích cứng thì để tủ lạnh ăn từ từ, còn thích mềm xốp thì để bên ngoài. Đây, giòn quá chừng luôn. Ngon lắm các bạn. Bánh kẹp, một cái món bánh truyền thống. Có khuôn điện thì các bạn cứ nướng khuôn điện, còn không có thì nướng bằng cái khuôn than, khuôn bánh kẹp xưa đó. Hoặc là không có nữa thì các bạn nướng bằng cái chảo, cho bột mỏng rồi cái nướng cũng ngon lắm. Nhớ là nướng chảo thì phải bột thật là mỏng, chứ nướng dày quá là nó không có ngon. Béo nhất là nước cốt dừa, độ ngọt cũng vừa ăn nha, không quá lạc đâu mà cũng không quá ngọt lắm, nó cũng vừa vừa vậy đó. Nếu mà bạn nào thích ít ngọt thì cũng có thể giảm đường lại. Bánh giòn thì bột nó sẽ hơi đậm chút, còn các bạn làm bánh mà nó xốp xốp mềm mềm thì bột nó hơi lõn ra. Công thức này là bánh giòn ha. Để nguội nó vẫn mềm xốp ngon. Đây là cái bánh mà mình để nguội rồi nè, nó mềm xốp, chứ nó không bị cứng đâu, nó mềm mềm xốp xốp. Thích ăn kiểu nào thì mình thấy cái bột này làm cũng ngon. Cái bánh nhìn cũng gọn gàng, thấy cưng, nó nhỏ nhỏ vậy nè, ăn cũng tiện và nó không ngán nữa. Ăn một lần mấy cái hơi luôn cũng không thấy ngán. Đơn giản dễ làm mà ngon miệng. Thì các bạn cứ sắm cái khuôn về để dành làm xong cái mình chùi rửa cho sạch để khô ráo rồi cái mình cất Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2, và bấm vào góc trái video hoặc là ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.